Đây, mình mời mấy bạn dòm thử cái rễ của cái lan hồ điệp của mình ha. Mấy bạn thấy cái đầu xanh của nó không? Dài gần cả ngón tay luôn. Ở bên đây cũng một cái đầu xanh của nó rất là dài. Đây các bạn, ở đây các bạn. Đây có hai cái đầu xanh nè. Một cái đầu xanh ở đây và một cái đầu xanh ở đây. Đều rất là dài ha. Và ở trong đây nữa nha các bạn. Đó, các bạn thấy không? Và những cái cây này và cây này vẫn vậy ha. Rễ rất là nhiều nè, đó. Và đầu xanh ra rất là nhiều. Mấy bạn thấy mấy cái đầu xanh của nó là mấy bạn biết cái rễ nó đang phát triển rất là mạnh đúng không các bạn? Và cây bên đây vẫn vậy ha. Chào các bạn yêu hoa lan ha. Đây là mình của Chú Vật đây. Thì hôm nay mình có đem xuống mấy cây hồ điệp của mình đang trong giai đoạn phát triển rất là tốt. Thì mình cũng xin chia sẻ đến các bạn yêu hoa lan á, đặc biệt là dòng lan hồ điệp, cái cách mà mình đã chăm sóc và đã bón cho cây lan này, những cây lan này cái gì để giúp cho cái rễ của nó ra rất là dài. Hồi nãy mấy bạn cũng thấy cái chồi xanh của nó là mấy bạn biết cái rễ nó đang phát triển rất là tốt, đâm ra cực kỳ dài luôn. Một cái chồi xanh trên cái đầu rễ không là nó đã dài gần một lóng tay. Thì mình đã tưới nó cho nó những cái gì để cho nó được xanh tốt như thế. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ đến các bạn. Cái này là cái cũ thôi các bạn, nhưng mà nó có những cái điểm lưu ý rất quan trọng đây các bạn. Cái này là cái nước vo gạo ha, nước vo gạo bình thường của chúng ta, nhưng mà không phải là mấy bạn cứ lấy mấy bạn xịt lên hoặc là mấy bạn tưới lên rễ là được. Nó cũng có những cái điểm lưu ý rất là quan trọng. Nếu các bạn xịt lên á, nói chung là có rất nhiều cái điểm lưu ý, thì mình sẽ đi vào chi tiết từng cái điểm lưu ý đó và cách tưới cũng như cách pha như thế nào để giúp cho những cái bộ rễ của cây lan của chúng ta luôn phát triển phát triển luôn, đâm ra nói chung là đâm ra rất là dài và trong một thời gian rất là lâu á. Và có thêm một cái ý kiến trái chiều nữa là cái nước vo gạo này á, có một cái ý kiến trái chiều, đó là người ta một số người ta nói là nên tưới liền, để sau khoảng 1 tiếng cho nó lắng xuống thì tưới. Một số người nói là để cho nó qua đêm để nó lên men rồi tưới nó sẽ tốt hơn. Thì cách nào thì là tốt nhất cho cây trồng cây lan của chúng ta mà nó không gây hại cho cây lan của mình, thì mình sẽ chia sẻ trong chi tiết tường tận trong video này, cũng như nói lên cái nguyên nhân tại sao mà cái phương pháp này được và phương pháp kia không được, cho các bạn nắm chi tiết ha. Thì như mấy bạn mà yêu hoa lan thì ai cũng biết cái nước vo gạo này á, thì nó rất là tốt cho cây trồng, đặc biệt là cây lan. Nó chứa có rất nhiều cái khoáng chất như magie, kali và phosphat, giúp cho cái sự phát triển của cây lan, giúp cho sự phát triển của bộ rễ, đâm chồi của cây lan, và đặc biệt là có hàm lượng kali, nó giúp cho kích thích cho những cây lan của chúng ta ra nhiều vòi hoa hơn. Nhưng mà sử dụng như thế nào cho đúng và hợp lý để không ảnh hưởng đến những cây lan của chúng ta, đó là một điều rất là quan trọng. Thì nếu mà mấy bạn dùng nước vo gạo để tưới cho cây lan thì tốt nhất thì mấy bạn nên để cái nước vo gạo này trong vòng khoảng nửa tiếng đến 1 tiếng để cho những cái tinh bột nó lắng xuống các bạn. Cái này là mình mới làm, mình làm ví dụ cho bạn thôi, để nãy giờ mới được có 10 phút nó chưa có lắng cái phần tinh bột nó xuống. Thì khi mà được để khoảng được 1 tiếng thì các bạn sẽ cắt cái phần nước trong ở phía trên đây nè, và chừa cái phần tinh bột này lại, và pha với cái tỷ lệ là 1:4 hoặc là 1:5, một phần nước vo gạo pha với 4 phần nước bình thường, hoặc là 5 phần cũng được. Và tốt nhất là mấy bạn nên lấy nước máy mà đã để qua đêm nha các bạn, để cho nó bay hết cái calo trong đó ha. Thì mấy bạn lấy cái hỗn hợp đó, mấy bạn xịt tưới lên cây lan của mình, xịt ướt hết đều lên lá, lên giá thể. Thì trước khi xịt cái nước vo gạo thì mấy bạn nên xịt sơ qua một lượt nước trước. Thì trong những cái video trước mình đã nói cái nguyên nhân là tại sao phải xịt sơ qua nước trước rồi, thì hôm nay mình không có nói lại nữa ha.
Thì với cái hỗn hợp nước vo gạo và nước đó thì chúng ta sẽ xịt đều lên mặt lá và mặt dưới của lá luôn nha các bạn, để rửa trôi những cái bụi bẩn và xịt ướt hết cái giá thể. Đó là cái nhất. Cái hai nữa, nếu như mấy bạn lấy cái hỗn hợp, cái phần nước trong ở trên đây để pha ra nước để tưới cho cây lan á, thì mấy bạn chỉ cần xịt sơ qua một lần, xịt ướt đẫm cái giá thể và lá là được ha. Còn nếu như mà mấy bạn không có lấy cái phần nước trong ở trên á, mà mấy bạn lấy luôn cái phần vừa làm xong mà mấy bạn lấy luôn có cái phần tinh bột đục giống như thế này nè, thì mấy bạn xịt. Thì trong vòng khoảng nửa tiếng đến 1 tiếng thì mấy bạn phải xịt nước lại cho mình. Xịt nước lại, chỉ cần xịt lại trên lá thôi, không cần xịt lại ở với giá thể. Tại vì sao? Tại vì trong những cái phần tinh bột đó, nếu mấy bạn không xịt nước lại, nó sẽ dính trên cái lá của chúng ta, nó sẽ dính cái quần trên cái lá này nè, và những cái tinh bột đó nó sẽ thu hút côn trùng lại. Côn trùng thì nó rất là ưa những cái tinh bột đó, nó ăn và nó sẽ chích thúc, làm cho cây lan của chúng ta có thể bị thối, dẫn đến có thể bị chết cây nha các bạn. Đó là cái lưu ý rất là quan trọng khi mà chúng ta dùng nước vo gạo để tưới cho cây lan. Do hiện tại đang làm cái video này là khoảng 11:30 trưa, nên mình không có tưới cho cây lan, mình chỉ diễn tả bằng lời nói cho mấy bạn thôi, thì mấy bạn nghe thì mấy bạn cũng hiểu ha. Đó là cái cách thứ nhất, bằng cái cách là phun sương. Còn nếu mà mấy bạn trồng ít á, nói chung là trồng ít á, hoặc là có thời gian đó, thì mấy bạn thì cũng pha với cái nước vo gạo đó với cái tỷ lệ là một phần nước vo gạo với 4 phần nước hoặc là 5 phần nước. Thì với cái cách này á, thì chúng ta không cần phải chờ nó lắng cái phần tinh bột xuống, mà các bạn cứ quậy vô đều hết luôn cho mình, và các bạn cho vào một cái thau. Các bạn ngâm nguyên cái chậu này vào, nguyên cái chậu lan của chúng ta vào, ngâm vào cho mình khoảng 5 phút. Và lưu ý mấy bạn là mấy bạn chỉ ngâm cái mực nước nó vừa tới cái phần gốc của cái rễ này thôi nha các bạn. Cái phần gốc của cái rễ này nè, đừng có cho nó ngập lên trên ha, vừa tới cái phần gốc này thôi. Ngâm cho mình khoảng 5 phút thôi, để cho những cái lông hút trên những cái rễ này nó sẽ chuyển sang màu xanh hết. Thì lúc đó nó sẽ hút được rất nhiều chất dinh dưỡng trong cái cây lan của chúng ta. Thì với cái cách ngâm đó thì nó sẽ tốt hơn là mình phun sương, tại vì cây của chúng ta sẽ hấp thụ tối đa những cái dưỡng chất có trong cái nước vo gạo này. Rồi thì với hai cái cách tưới, một là ngâm, hai là phun sương, thì mình chỉ lưu ý cho mấy bạn, lưu ý với mấy bạn một cái mà phun sương trên lá thôi. Nếu mà không có nếu mà vừa lấy nước vo gạo phun liền thì mấy bạn khoảng nửa tiếng sau hoặc 1 tiếng sau mấy bạn nên phun nước lại trên cái lá này, để cho cái phần tinh bột nó trôi xuống hết, nó không có động lại trên lá, để không bị côn trùng chích hút nha các bạn. Rồi còn tới cái vấn đề thứ hai, có nhiều người tranh luận là nước vo gạo để qua đêm tưới cho cây lan thì nó sẽ tốt hơn, thì cái đó đúng hay là sai? Cái đó thì vẫn được, mình nói là vẫn được thôi nha bạn, nhưng mà về lâu dài thì nó sẽ không tốt cho cây lan của chúng ta. Thì tại vì sao? Bình thường mấy bạn để cái nước vo gạo này qua đêm á, thì nó sẽ tạo nên rất là nhiều cái chất axit. Nếu mấy bạn không tin thì mấy bạn cứ để qua một đêm thử, và sáng hôm sau mấy bạn tức là mấy bạn đậy lại, mấy bạn để qua đêm thử, và sáng hôm sau mấy bạn mở ra, mấy bạn hửi thử, nó sẽ có cái mùi chua chua, ít hơi chua chua. Cái chất axit đó, nếu mấy bạn tưới 1 lần 2 lần trong vòng 1 tháng thì không sao, nhưng mà khoảng 1 tuần mấy bạn tưới 1 lần, về lâu dài nó sẽ tích tụ trong những cái giá thể này, và nó làm teo những cái đầu rễ non này, các bạn. Nó sẽ không tốt cho cây lan của chúng ta, nó làm cho cây lan, rễ lan của chúng ta co lại và không phát triển rất là chậm, làm cho cây lan của chúng ta nó sẽ bị đứng lại, nó không có hấp thu được chất dinh dưỡng nữa. Đó là cái điểm lưu ý ha. Với cái điều đó thì chúng ta chỉ nên dùng nước vo gạo, nước mới thôi, không nên để qua đêm nha các bạn. Rồi tới cái vấn đề cuối cùng là thời gian tưới cái nước vo gạo này cho cây lan của chúng ta tốt nhất là bao lâu? Thì mình áp dụng cho những cây lan của mình là 1 tuần 1 lần.
tưới vào chủ nhật. Tại vì những ngày thường mình đi làm mình không có tưới, mình chỉ tưới bằng nước thôi. Một tuần vào sáng chủ nhật khoảng thời gian từ 8 giờ đến 9 giờ thì mình tưới qua một lần nước vo gạo. Mấy bạn hạn chế tưới dồn dập quá, tại vì nước vo gạo cũng là một trong đây, nó cũng có rất là nhiều chất. Mấy bạn tưới dồn dập quá thì những cái chất đó nó sẽ tích tụ trong cái giá hệ chúng ta. Thì mấy bạn cũng biết rồi, những cái chất dinh dưỡng mà nó tích tụ nhiều quá trong cái giá hệ chúng ta thì nó sẽ làm cho cái rễ lan của chúng ta nó cũng hụt lại và nó chậm phát triển, vẫn có thể là bị thối cái rễ và vẫn thối cái cây luôn nha bạn. Mấy bạn lưu ý cho mình cái điều đó ha. Tưới pha loãng và giãn cách da. Một tuần thì mấy bạn nên tưới nước vo gạo, và tuần kế tiếp thì mấy bạn có thể tưới NPK hoặc là bổ sung thêm những cái chất dinh dưỡng nào đó mà mấy bạn thấy mà thích hợp cho cây lan của chúng ta. Và cách 7 ngày tiếp thì mấy bạn tưới cái nước vo gạo này xen kẽ 7 ngày thứ này và 7 ngày thứ kia. Thì với cách đó 7 ngày, với thời gian 7 ngày đến 10 ngày đó thì tránh giữa khoảng những cái ngày thứ trong tuần thì chúng ta tưới nước bình thường thôi, thì sẽ giúp cho rửa sạch những cái chất dinh dưỡng mà bị tồn dư trong cái giá thể này nè. Nó sẽ giúp cho cây lan của chúng ta tốt hơn, không bị ảnh hưởng bởi quá nhiều cái chất dinh dưỡng, làm cho nó sẽ giúp cho bộ rễ chúng ta, rễ cây lan của chúng ta phát triển rất là nhanh, và đặc biệt là đâm ra dài liên tục. Mấy bạn thấy, mấy bạn cũng biết rồi ha. Nè. Cái cây này là không phải là nó bị suy vậy đâu các bạn, không phải là bị suy, mà do cái lá không phải nó bị mất chất dinh dưỡng, mà cái lá này nó bị nhỏ là do cái cây lan này là của bạn mình cho mình về mình dưỡng nên nay khoảng 3 tháng mấy, gần 4 tháng á. Cái cây này là cái cây nó đã có một đợt hoa rồi, đây cái ngồng đó nè, thì bạn mình nó mới để chơi tàn hết nguyên cái đợt hoa đó luôn, dẫn đến cái cây nó bị thiếu chất nhiều quá, nó bị suy, và về mình dưỡng lại thì nó ra rễ, thì mấy bạn thấy rễ rất là tốt đúng không. Xong rồi thì nó ra rễ nhưng mà nó chưa có kịp phục hồi, nên những cái lá nhỏ, những cái lá non ở đây nó còn nhỏ, nó không được to như những cái lá lúc đầu, những cái lá lúc đầu này. Thì sẵn tiện mình cũng lưu ý mấy bạn luôn, mà nếu một cái vấn đề, nếu như mấy bạn chơi lan hồ điệp á thì mấy bạn đừng nên chơi quá lâu, đừng có chơi đến lúc mà những cái bông hoa nó tàn hết, thì nó sẽ làm cho cái cây của chúng ta nó bị suy và mất rất là nhiều sức. Tại vì mấy bạn biết là cái cây khi mà nó nuôi cái bông đó, là nó sẽ tập trung hết tất cả các chất dinh dưỡng để nuôi cái bông đó, mà chúng ta chơi cái bông hồ điệp khoảng 2 tháng mấy, 3 tháng thì lúc đó cái cây của chúng ta nó sẽ rất là bị mất sức. Thì mình khuyên mấy bạn chơi á, khi mà nó nở, khi mà nó tàn hết được hơn nửa cái cành hoa rồi á, thì bạn nên cắt bỏ cái ngồng đó để cho cái cây của chúng ta nó không có bị mất sức, là cái nhất. Cái hai nữa, còn có nhiều bạn, mấy bạn tiếc, mấy bạn để cái ngồng đó để mà nó ra cái ki con á, thì điều đó thì vẫn tốt, nhưng mà thật sự ra thì mấy bạn chừa thì chừa ít thôi, chừa chừng 1-2 cây là được rồi. Tại vì mấy bạn biết là cái cây hồ điệp con á, cây hồ điệp cái mô mà người ta bán á, thì nó chỉ có 10 mấy ngàn một cây thôi, nó đâu có bao nhiêu tiền đâu. Mà chúng ta chơi mà chúng ta để cái nuôi cái ngồng để nó ra cái ki con á, để làm cho cái cây chúng ta mất sức, rất là lâu phục hồi như cái cây này của mình. Thì cuộc sống vật mình cũng xin chia sẻ tí xíu cái kinh nghiệm áp dụng cái nước vo gạo để tưới cho cây lan mà mình đã áp dụng và rất là thành công, giúp cho cái rễ da rất là dài. Thì nếu mấy bạn mà chơi lan có kinh nghiệm lâu năm thì có cái ý kiến nào khác ý kiến của mình á trong cái phương pháp mà dùng nước vo gạo để tưới cho cây lan á, thì hãy comment bên dưới video để cho mình cũng như mấy bạn chưa có kinh nghiệm thì có thêm tí kinh nghiệm ha. Còn nếu mấy bạn thấy thích, thấy hay và hợp lý thì cho mình xin một like ha. Chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.